Hello anh em, Mi Game đã quay trở lại rồi đây. Lần trước tụi mình đã đem đến một loạt game không đáng tiền mua vì cái chất lượng tệ hại của nó không tương xứng với đồng tiền bạn bỏ ra. Tuy nhiên tụi mình cũng biết là không nên dạy người khác cách xài tiền, nên việc bạn muốn dùng tiền để mua game gì thì tụi mình sẽ không ý kiến. Mà ngược lại, tụi mình có giới thiệu cho các bạn những tựa game xứng đáng để các bạn khoe khoang khả năng dùng tiền của mình. Tiền có thể được dùng theo nhiều cách khác nhau và cho nhiều mục đích khác nhau nữa. Có người dùng tiền để mua sắm trang sức đắt tiền, phục vụ cho nhu cầu làm đẹp. Có người sắm con siêu xe để cuối tuần ra Hồ Tây nhún nhảy. Cũng có kẻ chỉ vì vài cái dùng mình mà tiêu tốn 30.000 đô la Mỹ. Nói chung là người ta nhiều tiền mà, người ta làm gì cũng được, và việc chơi game thì cũng vậy. Hiện tại, giá game bình thường dao động từ khoảng 60 cho tới 90 đô la Mỹ cho một con game, được đánh giá là hàng AAA trên thị trường. Tuy nhiên, nếu chỉ có cùng một mức giá thì làm sao người giàu họ thể hiện sự khác biệt của mình với kẻ khác được cơ chứ? Và thế là những phiên bản đặc biệt được ra đời để thỏa mãn khao khát chứng tỏ bản thân của game thủ không thiếu thốn tiền bạc. Và yên tâm, có nhiều phiên bản game còn mắc tiền hơn đi ăn cháo với hoa hậu nữa đấy. Đây là một bản game mà hiện nay nếu bạn có ý định mua về, hẳn là bạn chẳng thể chơi được. Nhưng trước hết, chưa chắc bạn đã có đủ tiền để mua nó về nữa cơ. Air đang được định giá sơ sơ trên thị trường, rơi vào khoảng 33.000 đô la Mỹ lận cơ, sơ tầm 775 triệu cho một cái bản game đã qua sử dụng, sang tay nhiều thằng rồi. Mà đấy là chỉ có game thôi, không đi kèm thêm bất cứ phụ kiện hay đồ sưu tầm lưu niệm gì cả. Vậy thì tại sao nó lại có giá mắc đến như vậy? Cái đó thì chúng ta phải quay lại quá khứ một chút để truy xuất về nguồn gốc của trò Air này từ đâu ra. Ngày xưa, khi mà con người ta mới bắt đầu chơi game tại nhà thì không phải PlayStation hay Sony hay Xbox của Microsoft chiếm lĩnh thị trường, mà đó chính là Atari. Đây cũng là thế hệ máy console đầu tiên của thế giới, là kẻ định hình lại ý nghĩa của việc chơi game giải trí, khi mà tại thời điểm đó, game không phải là một thứ gì đó quá to lớn như bây giờ. Và Atari 2600 chính là cỗ máy gây ảnh hưởng khủng khiếp đến toàn bộ tương lai của ngành game cho đến thời điểm hiện tại. Lẽ dĩ nhiên, game được sản xuất cho dòng máy này thì giá trị của nó cũng không thể nhỏ. Air không chỉ là một tựa game được phát triển dành cho Atari 2600, mà nó còn là bản game cuối cùng còn nguyên vẹn tính đến thời điểm hiện tại. Với độ quý hiếm max tầm như vậy, không có gì bất ngờ khi mà bản Air này được các nhà sưu tập định giá lên tới hơn 30.000 đô la. Hiện tại, trò chơi này vẫn đang được Harvest Bennett sở hữu, dù đang giữ một kho báu bên mình. Thế nhưng anh chàng chẳng hào hứng lắm với việc buôn bán bản game này, dù cho anh chả phải nhà sưu tập hardcore hay gì. Nguyên nhân thực sự là cái game này nó quá chán nên chả ai buồn mua nó cả. Hiếm thì hiếm thật, nhưng bỏ hơn 700 triệu mua về xong chơi được 5 phút chán thì Mi Game cũng không thèm. Đấy, ông nào nói game đồ họa đẹp mới tốt đâu, gameplay mới là cái quan trọng nhất nha. Stadium Events chính là bản game cơ bản mắc tiền nhất và có lẽ là đắt giá nhất mọi thời đại. Đương nhiên, không tính mấy phiên bản đặc biệt được tạo ra để hút máu fan cứng đâu nhá. Giá trị sơ để có thể sở hữu đĩa game này rơi vào khoảng 42.000 đô la vì độ hiếm có của mình. Stadium Events lần đầu được Bandai Namco phát hành vào năm 1987 tại thị trường Hoa Kỳ. Đây là số ít những tựa game thời kỳ đó có thể tương thích với một tấm thảm plastic để bạn có thể chơi một trò có tên là Family Fun Fitness Mat. Đây là một dạng trò chơi vận động, kiểu người chơi sẽ tập thể dục theo những yêu cầu ra mắt trên game. Tại thời điểm đó, đây quả thực là một cách chơi vô cùng thú vị và game thủ cũng rất yêu thích. Nintendo lúc đó cũng là một nhà phát hành lớn và cũng thích cái ý tưởng của Stadium Events đem lại. Và thế là vào năm 1988, họ mua lại toàn bộ tựa game này, đổi tên và phát hành ra thị trường lần nữa với cái tên là World Class Track Meet và cũng thu về khá doanh thu. Tuy nhiên có một vấn đề nho nhỏ ở đây là những bản game trước mà Bandai Namco phát hành vẫn còn trên các kệ game và với giá có thể rẻ hơn rất nhiều. Đây là một điều vô cùng nguy hại cho Nintendo khi giờ đây người chơi có thêm một lựa chọn để chơi tựa game của họ với đồ họa y chang, lối chơi y chang và cả cái miếng thảm cũng y chang luôn, có đổi mỗi cái tên thôi. Thế là công ty Nhật Bản này ra lệnh thu hồi và tiêu hủy toàn bộ những đĩa game Stadium Events đang tồn tại trên thị trường. Thế nhưng, dù vậy thì cộng đồng game thủ vẫn nhanh tay lưu giữ cho mình những đĩa game quý giá này trước khi nó hoàn toàn biến mất. Đến thời điểm hiện tại, người ta dự đoán rằng chỉ còn khoảng 20 đĩa game nguyên bản của trò chơi Stadium Events có xuất hiện trên thế giới mà thôi. Và điều này là quá đủ để trò chơi này trở nên mắc tiền quá mức cần thiết. Stadium Events đã từng được đấu giá với nhiều mức giá khác nhau. Có trường hợp trò chơi này đã được bán với giá 13.000 đô mà chưa cần tới game, một cái hộp đựng game thôi cũng có giá là 10.000 đô la Mỹ rồi. Nghe hoành tráng vậy, chứ đó chỉ là dành cho các băng game đã qua sử dụng. Chứ còn mà nguyên siêu nguyên kiện thì xác định là nó bị đẩy lên còn khủng khiếp hơn nữa. Một người đàn ông ở Mỹ đã từng bán được một phần game còn chưa bóc tem với giá là 100.000 đô. Và đó cũng biến Stadium Events trở thành trò chơi đắt tiền nhất lịch sử. Cái này thì lại hơi khác so với hai cái trên,
vì những gì bạn nhận được hoàn toàn xứng đáng với số tiền bạn bỏ ra. Đặc biệt là với ai mà là fan cứng của series Star Wars huyền thoại, chắc chắn không thể nào từ chối trò chơi đặc biệt này. Nhưng nói thì nói thế thôi, chứ bạn có đủ tiền chơi hay không thì còn phải xem lại. Để sở hữu Star Wars Battlefront, bạn phải chi ra 98.000 đô la Mỹ, nghĩa là 2 tỷ 3 để có thể chơi được cái trò này. Nhìn qua thì có vẻ sốc, nhưng thực tế khi tìm hiểu kỹ hơn, bạn sẽ thấy cái giá này tương đối là tạm coi được. Hồi nhỏ, ai mà hay ra mấy siêu thị lớn chơi game chắc chắn sẽ nhớ mấy cái game to tổ bố, ngồi vô trong như thể lọt vào thế giới game đầy hấp dẫn với các màn hình to thiệt to phía trước mắt. Đúng rồi đấy, Star Wars Battlefront cũng là một cái máy y chang như vậy, đương nhiên là lấy đề tài về Star Wars rồi. Bạn sẽ được hóa thân vào một chàng trai phi công, điều khiển những chiếc máy bay vũ trụ để chiến đấu. Đương nhiên là không phải chiếc Millennium Falcon đâu nhá, có khướt đấy mà mơ mộng. Cùng với những đồng đội, bạn sẽ chiến đấu với kẻ thù, khám phá xuyên qua các hành tinh và tận hưởng những giây phút trở thành một phần quan trọng trong cuộc chiến vũ trụ này. Với thiết kế kín, cùng màn hình cong bao phủ gần như toàn bộ tầm nhìn phía trước, game thủ có thể cảm nhận được sự chân thật và khốc liệt của chiến trường Star Wars theo một cách rich kid nhất có thể. Tuy nhiên, Star Wars Battlefront vẫn có một hạn chế khá là chí mạng, đó là quá đơn điệu. Bạn có thể du lịch vòng quanh vũ trụ bằng con tàu chiến đấu, nhưng chả có cách nào để thăm thú các hành tinh này hay sinh vật nơi đó cả. Thiết kế quá đặc thù dành cho việc tận hưởng phong cách chiến đấu, nên Star Wars Battlefront không thể có thêm các tính năng khác, mà chỉ có thể chơi như vậy thôi. Đó cũng chính là khuyết điểm của game này trên hệ máy arcade khi so sánh với các game ra mắt hiện tại. Có ai điên bỏ ra cả 100.000 đô la Mỹ chỉ để chơi một chế độ chơi duy nhất không cơ chứ? Những nhà phát triển của Star Wars Battlefront đã đặt rất nhiều tâm huyết vào tựa game này, và thực ra họ đã làm rất tốt. Dẫu vậy thì cái giá chính thức của cái của nợ này quá sức là vô lý đi, hoặc do Mi Game chưa giàu tới mức đó để hiểu được tâm lý của họ khi ra giá cho cái game này. Còn ai muốn mua thì cứ mua đi nhá, bọn mình không có ý kiến gì đâu. Nếu mấy cái tên phía trên vẫn chưa đủ để bạn thỏa mãn thì những bản game dưới đây đảm bảo sẽ làm bạn bất ngờ về độ chịu chơi, chịu chi của những người mua. Đó là nếu có người chịu mua cái đã. Grid 2 là một tựa game đua xe được phát hành vào năm 2014 trên tất cả các platform. Là phần tiếp theo của tựa game Grid được phát hành vào năm 2008, tựa game này được đánh giá cao với lối chơi hấp dẫn và đồ họa chân thực của mình. Dù thị trường game đua xe hiện nay đã quá chật chội với những cái tên như là Need for Speed, Forza Horizon, Dirt Rally, nhưng Grid 2 vẫn chứng minh được thực lực của mình so với các đối thủ khác. Tựa game này đã cho cả thế giới thấy, ngoài việc thách đấu nhau bằng tốc độ, một tựa game đua xe có thể làm gì. Người chơi không chỉ đua xe mà còn phải lên kế hoạch tìm kiếm tài trợ để có kinh phí duy trì đội, quảng cáo bằng cách sơn xe các nhãn hàng, hay tuyển mộ các tay đua cừ khôi và nổi tiếng để duy trì danh tiếng là một lượng fan hâm mộ của đội mình. Và đó chỉ là một trong số ít những thứ mà bạn có thể làm được trong game này thôi đấy. Ngoài ra, game còn sở hữu đồ họa cực kỳ xuất sắc với cảnh vật và môi trường được làm vô cùng tỉ mỉ và chi tiết. Không chỉ có thế, hiệu ứng va chạm cháy nổ cũng được thực hiện vô cùng tuyệt vời, đảm bảo sẽ làm hài lòng bất kỳ ai khó tính. Tuy nhiên, video này sẽ không bàn về game nhiều, mà bàn về một phiên bản đặc biệt của tựa game này. Mono Edition chính là phiên bản game mắc tiền nhất của Grid 2 khi họ đưa ra một mức giá quá phi lý, 125.000 euro, tương đương khoảng hơn 3 lần đi ăn cháo với Hoa hậu đấy. Đương nhiên, một mức giá phi lý như vậy thì món đồ đi kèm cũng phải xứng tầm với mức giá đó. Ngoài bản game chính thức ra, bạn sẽ nhận được một mũ bảo hiểm có logo Grid 2 này, một bộ quần áo đua xe chuyên nghiệp với chức năng y chang những trang phục mà các tay đua mặc trên người, bao gồm cả giày và găng tay. Chưa hết, bộ này còn đi kèm thêm một con PS3 phiên bản Grid đặc biệt và một chiếc xe. Đúng rồi, bạn không nghe nhầm đâu, người sở hữu Grid 2 Mono Edition sẽ sở hữu một chiếc xe BAC Mono lấy nguyên bản y chang chiếc xe trong game. Đây quả là pha chơi trội của nhà phát hành khi mà đó giờ người ta cao lắm chỉ tặng xe mô hình điều khiển từ xa, chứ ai lại quất cả chiếc xe như thế này. Mà nếu bạn nghĩ rằng xe này chỉ là phiên bản trưng bày cho vui thì lầm nhá. BAC sở hữu một động cơ vô cùng mạnh mẽ, không kém gì chiếc xe đua ngoài đời thực. Nó có thể tăng tốc từ 0 đến 80 km/h chỉ trong vòng có 2,6 giây thôi. Nhiều đó cũng đủ để người ta cảm nhận được sự nghiêm túc và chịu chơi của Grid 2 rồi. Mua cái phiên bản này về, đảm bảo bạn sẽ không bao giờ cảm thấy buồn chán luôn. Nếu đua xe chán chê trong game vẫn chưa đã, bạn có thể đem con xe thật ra ngoài đua cho nó có không khí. Mà hơi tiếc, giờ người ta cũng không mở bán nữa rồi. Dù cho mức giá khủng khiếp đến thế, phiên bản này vẫn có một người mua đấy nhá. Và đó cũng là người duy nhất sở hữu chiếc BAC thật ngoài đời. Đó chính là DJ nổi tiếng Deadmau5. Chả biết thằng cha có bao giờ lái con xe này đi đến concert chưa nhỉ? Nguyên cái series Saints Row luôn được người ta biết đến bởi sự hài hước và dị hợm của mình, nên không có gì bất ngờ nếu như sản phẩm của họ chơi trội hơn người ta. Thế nên trong phần Saints Row 4 mới ra mắt, họ đã tung ra một phiên bản đặc biệt có tên là Super Dangerous What What Edition, hay có cái tên khác là phiên bản 1 triệu đô. Đúng rồi, giá của phiên bản này chính thức là 1 triệu đô, một cái giá quá mức khủng điên cho một trò chơi điện tử.
Rõ ràng đây là một trò đùa, nhưng nếu bạn muốn mua thì người ta cũng sẵn sàng bán. Phiên bản này còn được niêm yết và được nhắc đến trong các trailer cơ mà, chứng tỏ là họ muốn làm thật đấy. Vậy thì cái phiên bản 1 triệu đô này có gì giá trị nhỉ? Này nhá, khi bạn mua Super Dangerous What What Edition, bạn sẽ sở hữu một bản game Saints Row 4, vé máy bay đến Dubai và Washington DC, 1 tuần ở khách sạn xịn nhất Dubai, 2 tuần ở khách sạn tại Washington DC, được huấn luyện kỹ càng về kỹ năng nghiệp vụ của gián điệp và những kỹ năng cứu hộ từ người chuyên nghiệp, được phẫu thuật thẩm mỹ miễn phí để phù hợp cho công việc điệp viên, tặng kèm luôn 2 con siêu xe Lamborghini Gallardo và New Toyota Prius với bảo hiểm đầy đủ. Đặc biệt nhất trong số đó chính là bạn được tặng kèm một chuyến bay đi thẳng lên vũ trụ chơi game luôn, cho nó yên tĩnh. Mi-game cũng không hiểu sự tồn tại của phần đi kèm này để làm gì cơ. Phổ biến Saints Row ra khắp ngân hà hay sao? Hay nghĩ rằng người ngoài hành tinh cũng yêu game và muốn cho họ thấy người trái đất làm game hay cỡ nào à? Và còn nhiều thứ khác nữa, nhưng liệt kê nhiều đây chắc là đủ chóng mặt rồi nhỉ? Thế nhưng, Mi-game khuyên là anh em có tiền thì cũng đừng dại mà mua phiên bản này. Cái này là nói thật, tại tính theo tỷ giá lúc ra mắt, gom hết tất cả mọi thứ mà phiên bản Super Dangerous What What Edition đưa ra thì giá trị của nó chỉ rơi vào khoảng 630.000 đô la Mỹ là hết số. Vì thế, trừ khi bạn nghĩ rằng bỏ ra khoảng 370.000 đô la Mỹ để có quyền khoe mẽ mình mua một bản game với giá 1 triệu đô xứng đáng, còn thôi, dành tiền đó mua mấy cái khác còn hay hơn đấy. Đương nhiên cũng không ai khùng tới mức để mua phiên bản này, thế nên nó cũng chỉ để đấy cho vui và giữ slot trong cái video này thôi. Bọn Saints Row đã điên rồi thì mấy thằng cha Dying Light còn khùng điên hơn nữa. Mua game hết 1 triệu đô là quá nhiều với bạn. Vậy là bạn chưa thấy qua phiên bản Dying Light Spotlight Edition với giá trị gấp 10 lần cái phiên bản game của Saints Row rồi. Đúng rồi, là gấp 10 lần, nghĩa là 10 triệu đô không bớt một cắc. Game thủ sẽ được sở hữu phiên bản Spotlight Edition vô cùng ấn tượng với một đống quà tặng đi kèm thuộc dạng trời ơi đất hỡi nhất bạn từng thấy, xứng đáng với nguyên cái gia tài bạn bỏ ra. Đầu tiên này, ai mà sở hữu phiên bản này sẽ sở hữu một game Dying Light kèm với 4 DLC mở rộng. Ngoài ra, người mua còn được tham gia vào bộ phim Dying Light mà hãng sản xuất game đang lên kế hoạch khởi quay. Giờ đây, bạn không chỉ điều khiển nhân vật mà còn có thể trực tiếp tham gia vào thế giới Dying Light theo cái cách điện ảnh nhất. Game thủ sẽ đóng một vai phụ trong phim, tham gia các cảnh hành động và nói một vài lời thoại với nhân vật chính. Dĩ nhiên là người ta không thể mang con bỏ chợ như thế, nên đi kèm với gói Spotlight Edition này còn là một khóa học diễn xuất do diễn viên chuyên nghiệp đứng lớp, cũng như là các lớp như là hướng dẫn chạy parkour để khỏi té sấp mặt khi mà bị zombie dí theo, hay là khóa lái xe vượt địa hình để quay mấy cảnh phóng xe vun vút giữa buổi chiều tà nên thơ. Nói chung là đầy đủ mọi thứ để bạn có thể nhập vai một cách hoàn hảo nhất. Còn nếu đã chán đóng vai người thì người ta hóa trang cho bạn thành zombie cũng được luôn. Mà chán nữa thì bạn sẽ được tự mình lồng tiếng cho nhân vật chính Kyle Crane trong game luôn, để cho những lời oanh vàng của bạn sẽ được lưu danh đến muôn đời trong các tựa game. Ngoài ra, bạn hoàn toàn có thể tham gia toàn bộ quá trình quay phim tại phim trường của bộ phim, cũng như là đi theo đoàn làm phim trong tất cả suất chiếu mở trên toàn thế giới. Bạn còn được tặng luôn một kịch bản gốc để mang về nhà trang trí, cho người ta biết là bạn đã tiêu hết 10 triệu đô vào cái gì. Cơ bản là bạn bỏ 10 triệu, bạn trở thành người nhà của đội ngũ sản xuất Dying Light luôn. Toàn bộ cái phiên bản này coi bộ nghe hoành tráng quá đi chứ, nhưng chả biết là Techland đang đùa hay làm thật khi mở bán cái này. Chỉ biết là tới tận bây giờ, tựa phim Dying Light vẫn chưa thấy có dấu hiệu ra mắt hay là bắt đầu khởi quay các kiểu, chứng tỏ là chả ai đủ độ điên và nhiều tiền để mua cả. Thôi cũng đành thôi. Và 10 triệu đô là quá đủ để kết thúc cái video này. Anh em thấy danh sách mấy bản game này như thế nào? Có đáng mua hay không? Còn nếu anh em đủ tiền thì game nào trong này anh em thấy xứng đáng mua nhất? Bình luận ở bên dưới cái cho tụi mình biết nào. Và nếu ông nào muốn chúng tôi làm về tựa game nào, hay muốn một ngày đẹp trời comment của mình được lên TV của Mi-game thì nhanh tay comment cho tụi tôi biết nhá. Có khi bạn lại nổi tiếng như thanh niên bữa trước thì sao? Và hãy nhớ like, share cũng như subscribe cho kênh Mi-game nhá. Sau đây tôi sẽ đọc 5 comment xàm nhất của anh em trên kênh. Comment xạo lin nhất là thách anh đọc comment em. Anh ơi, em ghi không giấu nè, có được không hả anh Mi-game? Crush ơi, sao em không bao giờ ship hai chúng mình với nhau, mà em lại chỉ ship anh với thằng khác? Tôi có người yêu. Thủy ơi, em thích chị, không biết được lên không? Anh em nào muốn lên TV thì cứ tích cực comment nhá. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.